giờ là 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 là truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với Bạn Có Thực Tài. Xin chào quý vị. Đầu tiên tôi phải chào 50 vị khán giả, đó là 50 giám khảo khó tính của chúng ta. Và tiếp theo là ban giám khảo chuyên môn. Chào đón diễn viên Cát Tường, đạo diễn Lê Hoàng, danh hài Minh Nhí, ca sĩ nhạc sĩ Vũ Quốc Việt, cô Chanh Phương Thanh. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với những tiết mục hết sức là đặc sắc, thú vị, ấn tượng, lạ và bất ngờ. Xin mời quý vị chúng ta hướng về màn hình. Chào năm chàng trai. Nếu mà 5 cô gái là ngũ long công chúa, còn 5 chàng trai là gì nhỉ? Ngũ quỷ. Ngũ hổ tướng. Ngũ hổ tướng, đúng rồi. Bạn nào học pha chế, bạn nào học đạo diễn. Tại sao các bạn lại có ý tưởng lập nhóm? Mình và bạn Trực và bạn Tuấn thì ngày trước là học chung trường cấp 3 với nhau, nên là hồi đó có hoạt động đoàn khoa rồi văn nghệ, thì lúc đó mới nảy ra ý tưởng là lập nhóm cho đến bây giờ. Xong rồi kéo đến bây giờ thì kéo thêm được 2 bạn này vào nữa, thì hiện tại là nhóm có 5 thành viên. Với 2 phút của Bạn Có Thực Tài, chúng ta bắt đầu. Bạn có thực tài. You're way too beautiful, girl. That's why it will never work. You have been suicidal when they say it's over. You know you love me, I know you care. You show it never, and I'll be there. You are my love, you are my heart, but we will never, ever, ever be apart. Are we a night out? You're quite a player. We just friends. What are you saying? Looks like another right in my eyes. My first love broke my heart for the first time. So all I need is a beauty and a being who can make my life complete. So you are. Tonight I'm gonna show you up. Hey, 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 What you got? what you got? I'm feeling better, never far. Hey, hey, hey. I wanna show you how to turn this well tonight. I wanna show you how to burn this crazy light. Let's just forget about the world we're young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. This was like a baby, baby, baby. Oh, like a baby, baby, baby. Oh, like a baby, baby, baby. Oh, thought you always be mine, mine. Baby, baby, baby. Ooh, baby, baby, baby. Ooh, baby, baby, baby. Ah, thought you always be mine, mine. Illusion. Bây giờ thì tôi xin mời nhạc sĩ Vũ Quốc Việt ạ. Các bạn phối cái đầu á, bắp bắp bắp, rồi các bạn hát slow á, nó chưa được ăn lắm và nó chưa ngọt, bắt đầu nó bị nhạt đi. Thật sự đó các bạn chỉ bị có mấy giây đầu thôi, nó vào nó không được hấp dẫn thôi. Tiết mục này là một tiết mục dễ thương, có cảm tình của người xem và người nghe. Mà giọng hay, đặc biệt giọng của cái bạn mà đội mũ mà cầm guitar đó, giọng rất hay. Giọng các bạn rất là đều, một cái nhóm nhạc giọng rất là hay. Cảm ơn ban giám khảo. Bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Nhạc sĩ Vũ Quốc Việt 9 điểm, đạo diễn Lê Hoàng 8,5, ca sĩ Phương Thanh 9,5,
Danh hài Minh Nhí 9 điểm, Cát Tường 9 điểm, 45 điểm. Nhóm Illusion. Một tiết mục đầu tiên đem đến cái sự hứng khởi hết sức là náo nhiệt thưa quý vị. Bây giờ thì tôi thấy rằng phấn khích đang bắt đầu đây. Hy vọng là tiết mục thứ hai vừa phấn khích mà vừa hài hước rồi vừa vui nhộn, tăng thêm không khí chút xíu nữa. Mình tên là Nguyễn Văn Mừng, năm nay 20 tuổi. Đóng đinh, khoan mũi, sọ ấn lục, nút kiếm, nhai bóng đèn, nút vô lam. Sẵn sàng. Bạn có thật sai. Em xin kính chào anh Quyền Linh và 5 vị giám khảo dễ thương cùng 50 vị giám khảo dễ mến ạ. Tôi thấy bạn giới thiệu cũng hấp dẫn lắm, tức là khoan mũi. Dạ. Tức là lấy khoan vô lỗ mũi hả? Dạ. Sao quý vị? Dạ em thấy là bình thường mà anh. Bạn đi diễn được bao lâu rồi? Dạ cũng 3 năm mấy anh. Quê ở đâu hả bạn? Dạ ở Vĩnh Long anh. Vĩnh Long. Dạ. Lên thành phố 3 năm mấy rồi? Dạ không, em lên đây là em thi thôi. Em thi gì? Dạ em thi bạn có thực tài. Bây giờ chúng ta có 2 phút ha. Dạ. Cái gì cũng phải cái sự nguy hiểm nào phải dừng lại bạn nha. Dạ. Tôi thấy cầm mũi khoan lỗ mũi nguy hiểm quá. 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai. Kinh khủng vậy trời. Hả? Cái gì vậy? Rồi. Bạn tập lúc nào mà được xỏ được có vô lỗ mũi vậy? Dạ khoảng 5-6 tháng nay ạ. Lúc tập đâm vô nó có chảy máu không bạn? Dạ có. Cái mũi khoan á, thật sự nãy bạn Dạ. để vô cái nổi óc tất cả mọi người nhắm mắt lại hết luôn. Dạ em đối với em là sanh nghề tử nghiệp. Nếu mà đem được cho khán giả xem á thì em cũng rất là vui ạ. Sợ quá, lo cho bạn đó. Anh cảm nhận thế nào anh Minh Nhí? Quá sợ. Tôi thấy thật sự là cái mỗi một cái nghề nó có một cái khó khăn, cái khổ luyện á. Dạ đúng Và rồi. tôi tưởng tượng bạn đam mê cái nghề mà không phải mình, bạn từ lúc mình chương trình này bắt đầu cho tới bây giờ có nhiều người sẽ diễn cái kiểu như bạn á. Rồi cái mình tưởng tượng á, nếu như gặp nguy hiểm á, tôi cảm thấy tôi thương, tôi cảm thấy mình đồng cảm với cái khổ luyện đó. Việc hiểu tại sao nghệ sĩ Minh Nhí và ca sĩ Phương Thanh rơi nước mắt là vì cái tình yêu của bạn đối với công việc của bạn làm nghệ thuật Dạ. á. Mà chúng Nó tôi quá thương bạn. hăng say. Con Dạ, người dạ. với con người không thể nào mà chịu được. Tại vì khi bạn rút cái gì ra nè, tôi thấy cổ của bạn sưng lên luôn đó. Bạn có người yêu chưa? Dạ nhiều lắm ạ. Cảm Nhiều ơn lắm bạn luôn đã hả? làm cho tôi Dạ. cười trở lại.
chứng tỏ con gái giờ liều. Ủa tại sao? Tức là bạn gái hâm mộ bạn. Không, cái đó là bạn gái thương mình thôi. Bạn thương nhiều người không? Dạ thì em thương chỉ có một người. À vậy được chứ. Bây giờ bạn sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Đạo diễn Lê Hoàng 8,5, nhạc sĩ Vũ Quốc Việt 9,5, Cát Tường 9,5, Minh Nhĩ 9,5 và Phương Thanh 10. Tổng số điểm dành cho bạn là 47 điểm. Tiết mục tiếp theo rất là dễ thương của bé Lê Ngọc Quỳnh Như. Trời ơi, thấy ghét quá rồi. Ra đây, các con ra đây. Ra đây. Trời ơi, thấy ghét không nào, ai Lê Ngọc Quỳnh Như đâu. Con hả? Con mấy tuổi? Dạ 4 tuổi. Học lớp mấy? Dạ con học lớp chòi. À, chú Linh tưởng đâu nó học lớp 2 là chứ. Con có học võ không? Dạ không. Con biết nấu cơm không? Dạ không. Con biết dọn nhà không? Dạ không. Chứ con biết gì? Con biết ăn không? Con biết ăn không? Dạ biết. Cười lớn chú Linh coi coi. Mắc cười quá, mắc cỡ nữa. Trời, mắc cỡ đó kìa. Đi vô hàng đi. Trời ơi. Vô hàng. Đi vô hàng đi. Trời ơi. Đi cho rồi. Bác Điệu. Dạ bác Điệu. Vậy bỏ mình chú Linh đây hả? 2 phút dành cho các con. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Tí em buông năm để cày bừa, má em buông năm để cày bừa. Tí em là một người nông dân, má em là một người nông dân, cùng sống trên đồng bao la. Nhưng đêm chơi tranh lên tròn tròn, gió đưa hai cây nghe xào xạc. Chúng em cùng họp đàn vui chơi, chúng em cùng họp đàn vui ca trong ánh trăng vàng bao la. Ngày mùa về nơi đồng vàng cùng thơm than, chúng em cùng vui múa hát trên đồng lúa. Hòa bình về nơi cuộc đời mình đang mang, sẽ như quanh trăng than hát trên đồng làng. Hòa bình về nơi cuộc đời mình đang mang, sẽ như quanh trăng than hát trên đồng lúa. Hòa bình về nơi cuộc đời mình đang lan, sẽ như quanh trăng than hát trên đồng làng. Hay quá các con. Trời ơi, chắc chú bắt con về con chú nuôi luôn quá. Thôi về chú ở chú luôn nha. Hả? Về chú ở chú Linh đi. Trời gì vậy? Lát về nhà chị ha. Thôi trời ơi. Lại đây chú Linh hỏi cái nè, lại đây. Ở với chú Minh Nhí chịu không? Dạ Cười. chị đi chợ mỗi ngày, đi chợ. Bây giờ Quỳnh Như còn nhiều tiết mục hay nữa. Dạ. Biết múa Ấn Độ không? Dạ biết. Làm luôn cho chú mấy chú giám khảo coi.
Rồi bây giờ con nghe ban giám khảo chuyên môn góp ý cho mình nè ha. Còn sao nha. Cháu hát chắc nhịp đó chứ, 4 tuổi mà hát thì là tốt. Chỉ có điều là bắt tông sai thôi, chứ còn bắt tông sai nhưng mà vẫn hát luôn. Hát như đọc rap. Mà hay không quý vị? Hay chứ, dễ thương chứ. Cháu Hay lắm, dễ thương lắm. quá tự tin. Cùng thơm than chúng em cùng vui mua hai trên đồng lúa. Tổng số điểm dành cho các con là 45,5. Chúc mừng. Yeah, yeah. Câu chuyện đó sẽ mãi lưu truyền. It goes ba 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 ba. Và hy vọng là được ghi công Guinness Việt Nam và thế giới. Tại vì những cái này trên thế giới chưa có. Bạn có thật sai. Chào anh. Xin chào anh. Cái này nhiều người chạy được lắm. Nhưng mà không có ai vừa chạy vừa đàn vừa hát. Cái này anh tự nghĩ ra hay sao? Cũng nghĩ ra. Tự nghĩ ra rồi tự tập luôn. Tự tập luôn. Rồi tự mày mò. Dạ, tự mày mò, tự mua về hàng, tự tập, cái gì cũng tự hết. Nếu làm được lạ lắm á. Dạ. Anh sẵn sàng chưa? Dạ, 2 phút ha. 2 phút. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Một tình yêu anh hòa xuân gợi trong tranh vẽ với những nỗi sầu. Chàng đã thầm yêu cô ca sĩ, cô gái rất yêu bông hoa hồng, tặng một đại dương hoa hồng thắm cho người ca sĩ anh yêu thầm. Và một tình yêu hoa hồng thắm, và giọt màu năm trái tim mình duyên dáng sự long lanh chiều cài ngọc khoe chân thắm. Mỗi sáng sớm với sóng đưa em bay qua cười trong nắng, sẽ chinh phục cho anh kiếp được em thương tình say đắm. Sẽ giữ mãi trong hoa tươi. Đạp tới đạp lui, lui đạp tới. Nhí có thể muốn lên thử không? Không. Việt làm được. Việt lên thử coi, thử ngồi thử coi. Đi thử Lên đi. đi, lên đi. Có thấy sự khó khăn nào không? Thích lắm. Việt thích lắm. Đó, tới rồi đó. Ngửa Lên coi ngồi thử tới coi. giờ đó. Không, cái này phải chạy trên cái băng ca luôn mới được. Có gì khiêng luôn. Chạy đâu, thử lên ngồi thử coi. Không được, phải Không, tập phải chứ đợi. sao Thử được. thử ra Dĩnh, tôi dĩnh, dìu dĩnh, cho. dĩnh. Thử coi. Rồi được rồi nè. Vừa đàn, vừa thổi harmonica, vừa hát nữa. Cái này lạ. Xin mời ban giám khảo cho ý kiến ạ. Em có điều là muốn để cho anh hấp dẫn hơn á, là tại vì anh cứ đạp tới đạp lui thôi thì nó cũng chán. Đôi khi ví dụ cái đoạn hát thì anh có thể đạp vòng tròn, rồi hoặc là đoạn harmonica anh đạp xéo xéo chẳng hạn. Có nghĩa mình phân chia cho người ta nhìn cái hình thức mình nó khác đi một tí xíu. Cái mặt anh nó hát mà không có thư giãn lắm, mà mình đang chơi nhạc, cho nên phải, nếu mà anh tập làm sao mà anh làm như vậy mà cái mặt anh cười tươi hoặc thả hồn theo bài hát nữa thì anh tuyệt. Xin cảm ơn. Thả cho hồn tôi bài hát cho nó gãi răng hả? Hy vọng rằng
Với sự nhận xét từ ban giám khảo góp ý thì anh sẽ tăng thêm cái độ hấp dẫn hơn nữa. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Phương Thanh 9, Minh Nhĩ 9, Cát Tường 9,5, Vũ Quốc Việt 9 và Lê Hoàng là 8. Tổng số điểm dành cho anh là 44,5. Còn bây giờ xin mời quý vị tiếp tục. Bạn có thực tài. Một thời chiến đấu cha tôi anh hùng, một thời gian khó mẹ tôi đậm đắng. Theo Hoài là bạn thân học chung trong trường luôn, hai anh em chung một đam mê. Bạn có thực tài. Người đàn bà hóa đá vì lòng thì trông còn sát son, câu chuyện đó sẽ mãi lưu truyền đến mai sau. Ai đã từng được nghe chuyện tình yêu trên khắp thế gian, chắc sẽ không gì so sánh lòng thủy chung tình yêu tổ thì. Đôi uyên ước xưa đang hạnh phúc sống trong tổ ấm, nhưng bao ngày kia tiếng sét ngang trời. Tiếng sét kia là ác mộng, họ cùng chung huyết thống anh em. Qua tràn vang vì số phận, chàng trai đã cất bước ra đi, mang bao niềm đau. Nàng bồng con đứng trên đỉnh núi, trông mong người đi phương trời xa. Người đàn bà hóa đá giờ trong nghiền năm, những người đó đã không quay về để nàng sống hóa thân mỏi mòn. Người đàn bà hóa đá vì lòng thề chung còn sát son, câu chuyện đó sẽ mãi lưu truyền đến mai sau. Người đàn bà hóa đá vì lòng thủy chung còn sát son, câu chuyện đó sẽ mãi lưu truyền cho mai sau, đến mai sau. Xin cảm ơn. Chúc mừng Double T. Bây giờ sẽ là phần góp ý từ ban giám khảo chuyên môn. Thường nghe nhạc là thư giãn đúng không? Phấn khích, nhưng mà sau nghe hai bạn biểu diễn mà mình có cảm giác nó hơi lo sợ, là thấy nó bị chông chênh quá. Chị phải lắng nghe và theo dõi thật là kỹ, chứ cứ sợ nó bị lạc. Trong cái giọng hát cũng vậy, rồi cái đàn rồi vô cái... Tụi em cố tình là mỗi người tập một sở trường, nên cố tình là vừa đàn lạc nhưng mà nó xém vô vậy, chứ thật ra không phải vậy. Tức là em cố tình làm giống như méo ấy, đúng không? Méo tiếng áp phách á, rồi mới chỉnh lại đúng không? Thôi dắt uống thuốc thầy ơi, uống thuốc. Thật ra giọng thì ok đúng không, nhưng mà nó hình như nó không được chắc. Khi nào mà bên kia hát nhẹ nhàng thì cái câu guitar của em cũng vừa phải, nhưng bắt đầu lúc em hát rock lên một chút xíu thì bên kia beatbox mạnh hơn một chút, thì cái đó là thay đổi cảm xúc trong một bài hát, vừa có tiết tấu mạnh vừa có cái cảm xúc nhẹ nhàng. Tụi em được hai cái, nhưng mà tụi em hát thiếu cái gì tụi em biết không? Xíu say mê nữa, nhập tâm sâu vào xíu nữa, hơi lo. Người đàn bà hóa đá, người đàn bà quá chinh. 9 điểm. Minh Nhĩ Quá chinh 9 điểm. Cát Tường 8,5, Lê Hoàng 8,5 và Vũ Quốc Việt 8,5. Tổng số điểm các bạn có được là 43,5. Mình tên là Nguyễn Phạm Minh Trí. Sở thích của mình là muốn mang từ những cái kỳ nghỉ cái bóng cũng như những cái điều bí ẩn của ảo thuật để mang cái niềm vui nho nhỏ đến tất cả các em. Bạn có thực tài.
Dạ, ở tiết mục này thì chắc em phải nhờ anh Quyền Linh hỗ trợ giúp giùm em, đứng cầm giùm em. Tại vì tiết mục tiếp theo em là bịt mắt, nên là phải nhờ anh cầm giúp giùm. Mỗi lần đi biểu diễn thì bạn có trợ lý không? Dạ có. Sao nay trợ lý đâu rồi? Vợ mất ôm con ở nhà. Vậy vì tôi làm thế hả? Dạ. Chúc nhớ tặng 2 bong bóng về cho con tôi. Dạ. Bạn có thật sai. The dog goes woof, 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 woof. The cow goes moo, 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 moo. The duck goes quack, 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 quack. And the owl says tweet, tweet. The cat goes meow, meow, meow. The bird goes tweet, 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 tweet. The pig goes oink, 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 oink. And the little mouse says squeak, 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 squeak. These are the sounds that the animals make. These are the sounds that the animals make. The horse goes neigh, neigh, neigh. The sheep goes baa, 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 baa. The rabbit goes thump, thumpity thump. And the people, they say blah, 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 blah. The snake goes hiss, hiss, hiss. The chicken goes cluck, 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 cluck. The frog goes ribbit, ribbit, ribbit. And the bee says buzz, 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 buzz. These are the sounds that the animals make. These are the sounds that the animals make. The donkey goes haw, hee, haw, hee, haw. The elephant goes purr. The bear growls, grrr, grrr. And the lion roars, roar. These are the sounds that the animals make. These are the sounds. Hết thời gian. Bạn định làm cái gì vậy? Em bịt mắt để tạo hình ra được 2 sản phẩm là 2 cái riêng biệt, một con rắn và một con chó. Nhưng mà cái sản phẩm này á là từ một đoạn mà em thực hiện 2 con rắn và con chó. Đâu? Để con rắn thôi. Để con chó thôi. Ban giám khảo chuyên môn thấy chưa? Rắn đâu? Rắn hồi nãy rồi. Bạn làm nhiều quá không hiểu. 5 ban giám khảo đang ngồi căng mắt theo dõi coi bạn làm cái gì mà cuối cùng bạn không kịp giờ đó không? Bạn tham quá. Ví dụ như biểu diễn cái tài năng mình thổi bong bóng làm gì đó nó ra một sản phẩm thôi. Cái gì mà đưa đây cầm tôi tưởng đâu là bạn xong rồi bạn sẽ kết nối 2 cái nhờ anh Quyền Linh cầm với cái lằng ngoằng đó, nhưng mà cuối cùng thì nó không có ra được cái kết quả. Bạn làm một con mà thật phức tạp thì hay hơn là 3 con. Nếu như lúc đầu em chỉ cần một dàn bong bóng này mà em làm thành một cái con rắn, xong rồi từ cái đó em làm thành cái con này là đủ. Tức là ta tập trung một việc nào đó để khán giả chú ý. Bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo dành cho bạn. Cát Tường 8,5, Minh Nhĩ 8,5, Phương Thanh 8,5, Vũ Quốc Việt 8,5 và đạo diễn Lê Hoàng 8 điểm. Và tổng số điểm mà ban giám khảo dành cho bạn là 42 điểm với Minh Trí. Làm MC xong có quà về cho con gái nữa ha. Ở này thì tôi không biết giám khảo sao chứ nít thích này là quý vị, tôi cũng thích nữa. Còn tiết mục tiếp theo ta có thích hay không chưa biết, mời quý vị hướng về màn hình. Xin chào, chúng tôi là Neverland. Bạn có thật sai. Ôi sẽ như bình minh xóa tan lạnh lùng trong băng giá, như ánh sáng như mặt trời. Một ngày nào đó khi anh dương đã không còn, loài người chìm trong đêm giá băng, và tình người sẽ tan biến như là giấc mơ, yêu thương chỉ còn trong dĩ vãng. Anh bên em vẫn cô đơn.
xa em dù gần, con tim ta như đá lạnh buốt giá. Không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng trong bóng giá, như ánh sáng như mặt trời. Không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng trong bóng giá. Trong băng giá như ánh sáng như mặt trời. Không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng trong băng giá, yêu em mãi như mặt trời. Với trái tim cháy yêu thương. Chúc mừng các bạn, chỉ có 2 phút thôi mà sân khấu nó nóng lên rồi đó ha. Tôi thấy rằng phấn khích lắm. Khán giả thì như vậy. Quan trọng bây giờ số điểm sẽ là bao nhiêu? Trước khi có số điểm đó, chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo. Có không khí, giọng bạn rất là tốt, nhưng mà có điều là một lúc mà bạn lên cao á là giống như hình như là chưa tới hả Chanh? Độ vang xa thì có, nhưng mà không có tới cao độ. Thí dụ như là không, anh sẽ như bình minh, xóa tan lạnh lùng trong băng giá. Chơi tới luôn cho chị. Em run hả? Dạ, tại lúc nãy em nhìn anh Lê Hoàng em hơi run. Đó, tại anh thấy chưa? Tôi làm gì đâu trời, tôi hiền như thế này. Khi mà em hát mà em thấy mặt anh Lê Hoàng em sợ, có nghĩa là em chưa có nhập tâm vô bài hát. Đúng rồi. Thực sự các bạn chơi rất là máu, trong người có nhưng mà các bạn chưa có đều tay á. Có nghĩa là bass, guitar và kể cả hát nữa, các bạn bị lo ra. Chưa có thật sự tự tin và biểu diễn cho chính mình á. Các bạn còn phải nhìn khán giả, sợ phải cột đỏ cao hơn cột xanh, rồi nhiều cái áp lực khác nữa. Sợ các Lê bạn Hoàng nữa. chưa thoải mái. Không, anh sẽ như bình minh. Tổng số điểm dành cho đội Neverland 45 điểm. Bạn có thật ra
Rồi đứng dậy. Và 100% khán giả thích tụi con luôn. Ở đây tụi con có biết không, các nghệ sĩ chuyên nghiệp mà biểu diễn mà thấy 100% khán giả yêu thích trời mừng lắm. Khó có được như vậy lắm á. Bây giờ chúng ta sẽ nghe là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn ha. Tụi con là năm cô gái mặc 5 cái áo style giống nhau nhưng mà 5 màu khác nhau, làm cho khán giả người ta thấy thú vị ấy. Tụi con hiểu không? Dễ thương lắm. Nhưng mà nếu như giá như tụi con mà tập cho nó đều và tự tin hơn. Bây giờ chúng ta sẽ có số điểm dành cho các con. Tổng số điểm dành cho các con 46,5. Nhóm PT. Mình có thể chứng minh với mọi người rằng mình có thể cười với mọi người một nụ cười rất là tươi. Bạn có thật sai. Chào bạn, Dương Quý Thắng. Nghe cái tên phải nói là rất là dữ dội ha. Bạn bị tai nạn hay là như thế nào ạ? Dạ, tay em bị tai nạn cách đây 5 năm 3 tháng 4 ngày. Nhớ từng ngày luôn đó hả? Đó là một cái mốc của cuộc đời mà. Sao mà bạn bị tai nạn này, tai nạn gì? Em bị tai nạn lao động, em bị điện cao thế giật. Ồ, em làm nghề gì mà bị điện cao thế giật? Dạ, em làm nghề dựng sân khấu, đám cưới, rạp cưới ấy. Ồ. Nhưng mà bạn học đàn á, tôi thấy trên video clip bạn đàn. Dạ. Bạn học trước khi mà bạn bị tai nạn hay sau khi bạn bị tai nạn? Nếu mà đánh đàn như bây giờ thì tất nhiên là em học sau. Còn trước đó thì em cũng có đánh được rồi. Tôi mong rằng cái niềm đam mê âm nhạc của bạn sẽ giúp bạn chinh phục được khán giả ở 2 phút. Sẵn sàng? Sẵn sàng. 2 phút, bắt đầu. Bạn có thật sai. Bạn biết không, tiếng đàn bạn vang lên tôi thấy rằng là nó tiếp thêm rất là nhiều nghị lực. Tôi nghĩ là không chỉ cho tôi đâu mà tất cả mọi người. Nó đúng như cái tên của bạn, Dương Quyết Thắng. Chúc mừng. Bạn nhìn 98% khán giả rất yêu quý bạn. Bạn ấy đã khóc nữa rồi. Chị khóc vì cái nghị lực và ý chí ở trong em, cộng thêm tiếng đờn của em làm cho cái cảm xúc mạnh mẽ hơn nhiều. Mặc dù tiếng đờn rất là êm ái, Đàn rất là nhẹ nhàng, du dương nhưng mà nó rất là sâu lắng. Cảm giác của sự thanh bình. Hay mà.
rất là hay. Cái kỹ thuật đánh rất là khó vì những cái nốt ở trên cái đàn ọc nó gần quá, mà cái khuỷu tay của bạn thì nó lại lớn, thành ra là để bính chính xác nó khó lắm mà. Nó không phải như ngón tay thì nó dễ lách hơn nhiều. Cái sự vượt lên bản thân, vượt lên số phận của bạn rất là cao, và việc hiểu rằng mình là người đầy đủ tay chân, thì việc học đàn á gần 10 năm trời á vẫn đánh chưa ra sao hết. Huống hồ chi bạn chỉ là 2 cái khuỷu tay thôi mà đánh được một cái bài hát da diết như thế, thì quả thật là một sự ngưỡng mộ. Cát Tường, Cảm ơn. bạn cảm nhận thế nào? Không nói nên lời, nhìn anh không nói nên lời. Nhưng tôi nghĩ rằng một chút món quà tiếp tục dành cho khán giả cũng như là ban giám khảo, tức là bạn Thắng vừa đàn vừa hát, được không ạ? Dạ cũng được. Mời bạn. Và đây là một món quà, thì em xin đưa món quà từ quê vào. Thì em sẽ hát cho mọi người nghe một đoạn ca khúc Mời Anh Về Hà Tĩnh, hay là Nhớ Về Hà Tĩnh. Mời anh về Hà Tĩnh, đi dọc đường cái quan, vào tận đèo ngang, rồi vòng qua Chú Lệ, trên đường xuôi xuống bể, ghé Đức Thọ Hương Sơn, Cát Lộc vào Cẩm Xuyên, Thạch Hạ ra Hồng Linh. Ta qua huyện Nghi Xuân, viếng thăm mộ Nguyên Du, rồi lên đôi Vũ Quang, ghé thăm nhà Trần Phú, nhớ lại ngày đánh Mỹ. Ta ngược về Khe Sao, nghe bạch đàn xôn xao, chuyện Nga Bá động lòng. Hà Tĩnh ơi, rằng biết nước sông La cùng có khi mộ cạn, rằng biết dỗ hồng linh chẳng có khi hết cây. Dù cho dạng nắng chiều mây, lòng ta vẫn vững, đó đây chưa hẹn tình. Một cái cảm xúc nó dạt dào lắm bạn. Tôi không phải quê Hà Tĩnh, nhưng mà tôi nghe bạn hát tự nhiên tôi thấy nhớ Hà Tĩnh lắm. Tôi muốn về thăm Hà Tĩnh. Có lẽ rằng tên Dương Quyết Thắng của bạn sẽ nằm trong lòng khán giả. Hình ảnh ngày hôm nay nó sẽ động lại trong khán giả rất là nhiều. Nó đông đầy cảm xúc lắm. Anh Minh Nhí. Hả? Anh trốn để khóc. Khóc trốn. Tôi không hiểu, tôi cũng là một người đàn ông mà tôi rất là nghẹn ngào vì tiếng đàn của bạn. Những cái giọt nước mắt cũng đã rơi xuống, và tôi nghĩ rằng khán giả cũng đã rơi nước mắt rất là nhiều. Cảm ơn bạn về cái tinh thần, về nghị lực vươn lên trong cuộc sống. Tôi bất chợt tôi nghĩ là nhờ ở quê của bạn á, nếu như chương trình của cái tuần này nè mà phát hình á, mà quê bạn mà xem chắc người ta thương bạn lắm luôn. Anh Lê Hoàng khóc cho bạn. Thì khóc cho anh Minh Nhí. Chơi anh với anh mấy chục năm rồi tôi chưa biết anh quê ở đâu. Anh chưa bao giờ anh hát về Đồng Tháp. Đấy, mà chưa bao giờ tới quê em. chưa bao giờ thấy anh hát về Đồng Tháp mà hay như vậy được.
Từ đầu thì anh Linh hỏi em định không có nói, tại vì mình thấy nếu mình phát biểu cảm xúc riêng của mình thì nó có vẻ chủ nghĩa cá nhân quá. Nhưng mà điều sẽ nhiều khi không có cơ hội để nói chuyện với bạn Thắng, cho nên là cũng xin nói vắn tắt ngắn gọn. Mới ra biểu diễn là mình bắt đầu suy nghĩ, vừa lắng tai nghe bạn, vừa nhìn cái hình ảnh của bạn, và rất là nhiều cái suy nghĩ nó tràn về. Cái sự lạc quan trong cái ánh mắt, cái nụ cười và khi bạn hát, tất cả mọi thứ nó làm cho mình cảm thấy mình cần phải xem lại bản thân mình, vì mình đã được quá nhiều nhưng mình không cảm nhận được cái giá trị. Nhờ bạn đánh thức lại có những cái thực sự là mình hay được rồi, mình lại muốn hơn nữa, mình chưa bao giờ bằng lòng với cái mình đang có. Khi mình thấy cái tiết mục biểu diễn của bạn rất là nhiều cảm xúc, mình nghĩ rằng là mình phải trân trọng những cái gì mình đang có, và dù như thế nào thì mình cũng phải phấn đấu và phải vượt qua. Nên là rất là cảm ơn bạn rất là nhiều. Cảm ơn ban giám khảo. Bây giờ thì tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ có số điểm ngay bây giờ. Số điểm dành cho bạn bắt đầu. Không ai có quyền ganh tị với bạn cả. Tất cả mọi người đều tự hào cùng với bạn trong ngày hôm nay. Với số điểm tuyệt đối của ban giám khảo chuyên môn 5 con 10, 50 điểm đó nó sẽ là món quà rất đáng nhớ trong cuộc đời của công chuyện của bạn, mà tôi nghĩ rằng tất cả mọi người đang có mặt nơi đây và khán giả sẽ nhớ Dương Quyết Thắng. Chúc mừng. Như vậy là chúng ta đã trải qua các tiết mục trong ngày hôm nay. Bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta sẽ nhìn lại các tiết mục đó. Để đang sống hóa thân mỏi mòn. The bird goes tweet. Có lẽ rằng số điểm mà đẹp nhất trong ngày hôm nay quý vị thấy hiện rõ trên màn hình, đó là Dương Quyết Thắng. Chúc mừng bạn. Mời bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ còn một cuộc tranh tài quyết liệt nữa với đương kim vô địch tuần vừa rồi. Chúng ta sẽ chờ xem đó là ai nha. Xin mời đương kim vô địch tuần vừa rồi. Lang thang cùng em một đêm trên đêm cực trắng. Có lẽ nói thi đấu thì nó không phải. Chúng ta trao đổi, giao lưu với nhau để xem đội nào, tiết mục nào sẽ nhận nhiều điểm nhất. Các bạn sẽ tiếp tục cầm chiếc cúp vô địch đó. Đầu tiên, tôi nghĩ rằng là nhóm đương kim vô địch tuần rồi sẽ là nhóm thi trước. Mời các bạn. Một sớm thức giấc bóng đầy chuyên di tình ta. Những chim vừa qua, ngày vui lại sáng sao không thấy cô đơn đại thương. Ngày em rời xa ôi chưa thấy trái đất ôi sao buồn tênh. Too much love is out of memory. No one treats you as they go to get to. She's got a pants on, body fucking bomb. Tell a little about her love potion number 9.
trôi dâng mình ta. Cây ngón tay đã có những chiếc chân thời khắc. Ngày vui là sáng sao lòng thấy cô đơn là thương. Ngày em rời xa ôi chỉ thấy trái đất ôi sao buồn tênh. Love potion of the night. Love potion of the night. Love potion of the night. Love potion. Number mấy? Number mấy? Yeah. Tôi phải nói là Why Not, hay là chính xác hơn, cụ thể là bạn Hà đã trở lại một cái sự lên đồng. Lên đồng các bạn. Quý vị đồng ý như vậy không ạ? Lên đồng. Anh Lê Hoàng thích sao gật gù hoài vậy đó? Hay. Nghĩa là trong một thời gian rất ngắn mà bạn có đầy đủ tất cả các cảm xúc, tất cả các cung bậc. Chúng ta có 2 phút thì hãy dành 30 giây, trong đó chia 10 giây cho bạn guitar bass slap vài câu, hoặc là bạn xăng thì lick một vài câu, và bạn drum có thể là khua tum hoặc là khoác lác về cái snare, thì có lẽ rằng tất cả 4 thành viên nó sẽ bật sáng hơn. Tất nhiên là nó làm cho hào hứng hơn và máu hơn nữa, linh đồng gấp bội lần. Nói chung là tôi thích cái sự linh đồng đồng bộ của 4 bạn. Cảm ơn các bạn đã đem một không khí hết sức là tuyệt vời đến với bạn có thực tài. Còn bây giờ chúng ta sẽ chờ đợi còn một tiết mục nữa. Đối thủ các bạn đó là Dương Quyết Thắng. Tôi yêu xem một cuốn truyện hay, tiếng chim hót đầu ngày và yêu biển vắng. Tôi yêu ly cà phê buổi sáng, con đường ngập lá vàng. Tôi yêu hương vị Tết ngày xưa, mái tranh dưới hàng dừa và yêu trẻ thơ. Bữa cơm canh cà và điếu thuốc, giấc ngủ không mong mì. Và tôi cũng yêu em, và tôi cũng yêu em, và tôi cũng yêu em rộn ràng, yêu em nồng nàn. Tôi yêu đi bộ dưới hàng cây, đố vui với bạn bè và ly rượu ngon. Tôi yêu trong nhà nhiều cây lá, tôi yêu những người già. Tôi yêu những gì đến tự nhiên, những câu nói thành thật và yêu ngày nắng. Tôi yêu mặc jean và áo trắng, yêu trăng sáng ngày rằm. Và tôi cũng yêu em, và tôi cũng yêu em, và tôi cũng yêu em. Yêu em rộn ràng, yêu em nồng nàn, yêu em chứa chan. Yêu em rộn ràng, yêu em nồng nàn, yêu em chứa chan. Chúng ta sẽ chờ ý kiến từ ban giám khảo chuyên môn. Một bên thì rất là sốc và sôi nổi và cuốn hút ngay từ đầu lẫn cho đến kết thúc luôn, đúng không quý vị? Còn một bên thì nhẹ nhàng, trữ tình, nhưng mà sâu lắng. Nhưng mà hai bên không có bên nào thua bên nào hết. Thật sự là khó quá. Bây giờ mà cả hai nhóm nào cũng xứng đáng là nhà vô địch của tuần này hết. Khó như thế người ta mới sinh ra anh để quyết định. Luật chơi thì đã ra là như vậy rồi, và chúng ta đành phải quyết định thôi. Và cái quyết định này á, thì nếu mà chúng ta không dùng lý trí đấy mà chúng ta dùng tình cảm á, thì nó vẫn có thể là khác nhau. Có thể thế này, ở đây tình cảm nó không có đúng sai, mà nó là mình thích cái loại tình cảm nào. Thì có những con người họ thích nhạc ủy mị, và có những người họ thích sôi động. Thì cái đấy không thể nào gọi là sao nhỉ? Cái đấy nó không thể gọi là công bằng hay không công bằng được, mà nó là mỗi con người có cái xu hướng như thế. Những loại nhạc có nhiều người thích nhưng nhiều người cũng không thích. Những tiết mục rất hay nhưng cũng có nhiều khán giả không thích. Và ngày hôm nay hy vọng rằng chúng ta sẽ tìm ra được một chủ nhân của 10 triệu đồng. Đầu tiên sẽ là White Noise.
Sẵn sàng. Bắt đầu. Tổng số điểm dành cho White Noise là 48 điểm. Số điểm dành cho Dương Quyết Thắng. Sẵn sàng. Tổng số điểm của Dương Quyết Thắng là, xin mời. Tổng số điểm dành cho Dương Quyết Thắng là 48. Về khán giả. Về bên kia lại. Yeah. Thưa quý vị, rất là tuyệt vời. Tôi không nghĩ rằng ban giám khảo không ai nói với ai cả, không ai nhìn ai cả, mà có số điểm bằng nhau. Trái bóng đã đổ về cho khán giả. năm 50 người sẽ cho điểm như thế nào đây? Cột đỏ cao hay cột xanh cao? Đầu tiên sẽ là số điểm dành cho đội White Noise. 2, 3, bắt đầu. %, ở cột xanh, 34% ở cột đỏ. Và bây giờ đến Dương Quyết Thắng. Tôi yêu những gì rất tự nhiên, tiếng chim hót đầu cành và yêu tất cả mọi thứ. Yêu cái ánh đèn của khán giả, yêu những tràng pháo tay, yêu đội White Noise. Các bạn cũng rất là tuyệt vời, các bạn rất tuyệt vời. Không vấn đề gì cả. Tôi nghĩ rằng là chiếc cúp này các bạn có giữ hay là có trao lại cho Dương Quyết Thắng thì chúng ta cũng tự hào về phần biểu diễn ngày hôm nay. Như vậy là vô địch tuần này thuộc về Dương Quyết Thắng. Sự hội tụ của các tiết mục đặc sắc, sự tranh tài gay cấn, đầy bất ngờ của những màn trình diễn hấp dẫn. Ai sẽ là chủ nhân của giải thưởng 100 triệu đồng? Đón xem 2 chương trình gala Bạn có thực tài vào 21h30 tối 17 và 24 tháng 11 năm 2014 trên HTV7. Còn bây giờ thì mời ban giám khảo sẽ trao những cái phần quà dành cho các đội. Thưa quý vị và các bạn thân mến, chương trình Bạn có thực tài được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với SCB thực hiện. Đến đây xin phép được tạm dừng. Hẹn gặp lại các bạn chương trình sau. Chương trình do công ty MCV và Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác sản xuất.